Chào các bạn, chào mừng các bạn quay trở lại với một video clip nữa của chương trình Daddy, Son and the Law. Trong video clip ngày hôm nay, em Mip và mình sẽ cùng chia sẻ với các bạn một số thông tin về một khía cạnh của luật hình sự của Úc và bang Victoria. Đó là vấn đề tòa án sẽ ban hành một số chế tài, sanction, đối với các hành vi phạm tội và mục đích của việc ban hành những chế tài này. Xin mời Mip. Thank you. Hello everyone and welcome back. Today I would like to talk about an aspect of criminal law which is to impose sanctions and its purposes. Unlike civil law, which often only awards compensation, criminal law will impose a punishment or sanction on the offender, often called a sentence. In other words, those who break criminal laws are to be punished by the court in order to keep the society functioning. In Australia, an offender should be penalised with a punishment that reflects the seriousness of the crime they committed. This is called proportionality. But different people will have different opinions on the outcomes of a case. For example, if an accused who has been found guilty receives a lenient sentence, then they will see the outcome as just. But the victim, on the other hand, might disagree. Once an accused is found guilty or pleads guilty, the judge or magistrate will decide on a suitable penalty for the offender. Criminal penalties imposed by the courts are called sanctions. The law governing sentencing is the Sentencing Act of 1991 for Victoria, which sets out the purposes for sanctions. Cảm ơn Mip. Như vậy trong mấy phút vừa rồi thì em Mip có trình bày sơ qua về tổng quan đối với vấn đề chế tài trong luật hình sự của Úc, tức là khi một người bị cáo thừa nhận là mình guilty, tức là pleads guilty, hoặc là bị quy tội, tức là proven guilty, bị kết tội, convicted, thì sau đó thẩm phán, tòa án sẽ áp đặt một cái hình phạt, một cái chế tài gọi là sanction, hay bản án gọi là sentence đối với cái người bị cáo, người phạm tội đó, và người đó phải bị trừng phạt. Không giống luật dân sự. Ở trong luật civil law dân sự ấy, thì thông thường người ta chỉ bồi thường cho nhau là đủ rồi, nó không ít khi có cái gọi là hình phạt. Nhưng mà hình phạt là một cái nét đặc trưng của luật hình sự, và điều này được quy định trong cái bộ luật hình phạt của Úc, tức là Sentencing Act 1991 ở Victoria như em Mip vừa nói. Và cái việc mà áp dụng cái hình phạt này nó có một số những cái mục đích nhất định, và sau đây em Mip sẽ nói những cái việc đó. Right. Let's go through the purposes in a bit more detail. One of the purposes of sanctions is to punish. This allows victims and families to seek retribution, which stops them from doing so against the law, which would lead to a less socially cohesive society. Therefore, courts seek revenge for the family of the victim by imposing a sanction that punishes the offender. The ultimate punishments in our society include imprisonment and deprivation of freedom. Australia no longer uses capital or corporal punishments, as they are now seen as inhumane and unacceptable. Như vậy có một cái nguyên tắc ở trong việc ban hành chế tài như Mip nói ở phần trước mà mình quên chưa nói lại, tức là nguyên tắc proportionality, tức là nó phải phù hợp, tức là cái chế tài nó phải phù hợp với cả cái tính nghiêm trọng của cái tội phạm gây ra. Đó. Tất nhiên mỗi người đều có một cách nhìn khác nhau. Người bị cáo thì bảo phạt nhẹ thôi thì mới là phù hợp, còn người nạn nhân thì bảo không phải nặng hơn, thì đó là quan điểm riêng của mỗi người, nhưng luật pháp sẽ đứng ở giữa để tìm ra một cái chế tài phù hợp. Thì thế nào để tìm ra một chế tài phù hợp thì nó phải phục vụ được một số cái mục đích nhất định. Có 5 mục đích tất cả, và Mip sẽ đi lần lượt qua từng mục đích một. Mục đích đầu tiên, nó phải đảm bảo được cái tính trừng phạt. Bởi vì tại sao? Bởi vì rõ ràng là người nạn nhân sẽ cảm thấy rất là bức xúc và muốn trừng phạt cái người phạm tội, người bị cáo. Thế nhưng mà nếu để cho họ tự do làm như vậy ở ngoài đời thì sẽ gây ra xã hội bị rối loạn. Đó, người ta sẽ đánh nhau, người ta sẽ giết nhau, người ta sẽ trả thù nhau. Vì thế luật pháp đứng ở giữa để tiến hành cái việc trừng phạt đó thay mặt cho nạn nhân. Đó.
bằng cách là áp đặt một cái chế tài đối với cái người bị cáo, thông thường theo một cái dạng gọi là tước quyền tự do hay là phạt tù, imprisonment. Ở Úc thì không còn sử dụng hình thức án tử hình, capital punishment, cũng không sử dụng hình thức phạt đòn roi, đánh đập, corporal punishment, bởi vì những hình thức đó người ta coi là không nhân đạo và không được sử dụng nữa. Another purpose of a sanction is to deter and or discourage society from committing offenses by imposing a penalty that shows the offender and others the serious consequences of committing crimes. There are two types of deterrence: general and specific deterrence. General deterrence is where a sanction stops people and society in general from committing a crime, while specific deterrence is one that stops a particular offender from repeating the same offense twice. Một cái mục đích quan trọng nữa của chế tài là răn đe, deterrence. Tức là khi mà tòa án ban hành một cái chế tài, áp dụng một cái chế tài đối với người phạm tội ấy, thì tòa án muốn là tất cả xã hội nhìn vào đó, người bị cáo cũng nhìn vào đó để hiểu rằng nếu tái phạm, nếu một hành vi tương tự như vậy xảy ra thì nó sẽ dẫn đến những cái hậu quả nghiêm trọng như vậy. Nếu mà răn đe đối với toàn xã hội thì gọi là general deterrence. Răn đe đối với cái người bị cáo cụ thể đó thì gọi là specific deterrence. Nhưng tóm lại là cái chế tài đó nó phải có sức răn đe để khiến cho bản thân cái người bị cáo đó cũng như toàn xã hội hy vọng là không dám tái phạm cái hành vi đó nữa. Sanctions are also imposed to denunciate. Denunciation is when a court hands down a punishment that is harsh enough to show the disapproval of the offense committed. This emphasizes that criminal acts are not tolerated in society. Một cái mục đích nữa, mục đích thứ ba của các chế tài hình sự là giúp cho xã hội gửi đi một thông điệp là bác bỏ, không chấp nhận cái hành vi đó. Khi một tòa án ban hành một cái chế tài đối với một cái hành vi phạm tội, tức là xã hội lên tiếng bác bỏ, từ chối, không chấp nhận, lên án cái hành vi đó. Và vì vậy cái hành vi đó nó sẽ không được coi là một chuẩn mực sống của xã hội. Toàn xã hội sẽ cùng bác bỏ nó và không hướng cho xã hội không đi theo hành vi đấy. Thì đấy là một cái mục đích thứ ba của chế tài hình sự. An aim of sentencing is protection. By inflicting sanctions, courts ensure the safety of society by preventing an offender from harming again. Imprisonment also protects society as it separates the offender from people who could be at risk of harm if the offender is set free. In fact, most of the time, imprisonment is imposed upon offender because the court has deemed them dangerous to society. Mục đích thứ tư của việc áp dụng chế tài là mang tính bảo vệ. Có nghĩa là sao? Tức là bảo vệ xã hội, khiến cho xã hội an toàn hơn. Ví dụ như là tòa án phạt tù một người bị cáo, có nghĩa là cách đi người đó khỏi xã hội trong một thời gian nhất định. Và điều đó khiến cho người đó không thể tiếp tục thực hiện hành vi nguy hiểm tương tự đối với xã hội. Và vì thế xã hội an toàn hơn. Vì thế một mục đích quan trọng của chế tài là bảo vệ xã hội được an toàn hơn. Protection. The final purpose of imposing sanctions is rehabilitation. Aside from punishing offenders in return for the crimes they have committed, it is in society's interest to help them recover and change from their evil ways. The legal system provides offenders with support such as education, training, assistance, and support such as counseling, in hopes that offenders will have a brighter future and become part of a more socially cohesive society. Mục đích thứ 5 và cuối cùng của chế tài là phục hồi. Có nghĩa là gì? Tức là ngoài cái việc trừng phạt rồi lên án rồi vân vân ở trên mình nói,
thì một điều quan trọng nữa là cũng phải làm sao giúp cho những cái người bị cáo này phục hồi cái tính cách tốt đẹp của họ. Tức là làm sao để thay đổi được cái hành xử xấu của họ, thì cái hệ thống chế tài cũng như là hệ thống pháp luật nói chung cần phải hỗ trợ những con người đó bằng thông qua những việc như là giáo huấn, đào tạo, hỗ trợ, tư vấn, kể cả tâm lý vân vân, để giúp cho những người bị cáo đó có một khả năng là quay đầu lại và trở thành một con người tốt hơn để cho phục vụ xã hội và khiến xã hội thành một cái xã hội tốt đẹp hơn. Thì đó là 5 cái mục đích của hệ thống chế tài hình sự, và mình sẽ tổng kết lại cái bài ngày hôm nay. Em và mình nói về cái mục đích sâu xa trong việc áp dụng những cái chế tài sanction hoặc là bản án sentence trong hệ thống luật pháp hình sự. Một điều quan trọng của cái hệ thống chế tài là nó phải phù hợp, tức là proportionality, proportionate. Cái chế tài áp dụng nó phải phù hợp với cái tính nghiêm trọng của cái hành vi phạm tội gây ra. Thế nhưng mà làm thế nào để xác định được cái điểm đúng như vậy? Thì người ta dựa vào 5 cái mục đích của một cái chế tài. Nếu một chế tài mà thỏa mãn được đủ 5 mục đích đó thì tức là nó đã phù hợp với cái hành vi phạm tội gây ra. Đầu tiên là nó phải punish, nó phải trừng phạt cái người bị cáo thay cho nạn nhân. Rõ ràng là nạn nhân phải muốn thấy là cái người bị cáo đó do thực hiện hành vi xấu thì phải bị trừng phạt, phải có tính punish. Thứ hai là nó phải có tính răn đe. Phạt nhưng mà phạt phải đủ nặng để răn đe, chứ nếu phạt nhẹ quá thì người ta bảo lần sau người ta lại làm tiếp. Thì nó phải có tính deterrent. Dù là deterrent với xã hội nói chung, general deterrence, hay là deterrent với người bị cáo đó nói riêng, specific deterrence, thì cái bản án nó phải có tính deterrent. Cái bản án đó nó phải nói lên cho xã hội là toàn xã hội lên án cái hành vi đó, denunciate. The whole society denunciates the crime, để định hướng cho hành vi của xã hội. Và cái bản án đó nó cũng phải bảo vệ xã hội nói chung, đưa một con người nào vào tù, người xấu vào tù, tức là cách ly khỏi xã hội, khiến cho xã hội an toàn hơn. Và cuối cùng, suy cho cùng, cũng phải hỗ trợ cho cái người bị cáo đó có một cơ hội hoàn lương, một cơ hội thành người tốt trở lại, phục hồi nhân phẩm của họ, gọi là Rehabilitation. Thì nếu một cái hệ thống chế tài hay một chế tài mà thỏa mãn được 5 mục đích đó thì nó sẽ là một cái điểm tốt cho hệ thống luật hình sự, phục vụ cho xã hội nói chung. Hy vọng các bạn đã có một chút kiến thức nho nhỏ cũng như một số từ vựng đơn giản trong vấn đề này, giúp cho việc học hành của các bạn. Xin cảm ơn các bạn đã tham gia lắng nghe, và hẹn gặp lại các bạn trong những video clip tới của Daddy Son in the Law. Xin tạm biệt và kính chào. Bye bye.